How many of you ever climbed a tree and fallen down? Anyone fallen down anything? Good. Khi cha 6 tuổi người ta không trèo cây nhưng mà cái xô cái đong đưa lên á, trên thật cao rớt xuống thì té nó đong thế nào? If you fall down from a tree or ladder, you understand the gospel today, Zacchaeus. Every saint has a past, and every sinner has a future. Thánh nhân nào cũng có một quá khứ, và tội nhân nào cũng có một tương lai. The only difference between the saint and the sinner is that every saint has a past, and every sinner has a future. Câu nói thời danh của thi hào Oscar Wilde người Anh Hy Lan là một người đã gia nhập với hội Công giáo trước lúc qua đời ở Paris năm 46 tuổi. Sự khác biệt duy nhất giữa các thánh nhân và tội nhân là vị thánh nào cũng có một quá khứ và tội nhân nào cũng có một tương lai. Đức Hồng Y Thuần đã nhiều lần trích dẫn câu nói này trong các buổi nói chuyện của Ngài. Hôm nay vì vắng chủ nhà cho nên con gà này xin chia sẻ với chị em 3 điều 4 chuyện. 3 điều thứ nhất là về hai ngày lễ vừa qua, lễ các thánh nam nữ, lễ các đàn linh hồn. Và thứ hai về bài phúc âm này. Và thứ ba về một linh hồn đã bị quốc con thân đúng 56 năm về trước mà chúng ta cùng tưởng nhớ hôm nay. Phần sau cùng này tôi cũng xin chia sẻ bằng Anh ngữ để con em chúng ta hiểu thêm chút ít về lịch sử cận đại và một cách nào đó về lý do tại sao chúng ta sống lưu lạc ở nơi này hôm nay. Thứ nhất, thánh nhân nào cũng có một quá khứ và tội nhân nào cũng có một tương lai. Câu nói này rất thích hợp với hai ngày lễ giáo hội chúng ta vừa kính nhớ. Lễ trọng kính các thánh nam nữ mùng 1 tháng 1 và lễ các đàn linh hồn ngày mùng 2 tháng 1. Ngày mùng 1 tháng 11 kính nhớ tất cả các vị thánh đang hưởng nhan thánh Chúa mà chỉ mình Chúa và một số chúng ta biết mà thôi. Các vị này không có tên trong danh sách của giáo hội một cách chính thức. Ví dụ như bao nhiêu vị tử đạo tại Việt Nam, bao nhiêu vị chết rũ tù không ai biết đến, hay bao thánh nhân sống âm thầm giữa thế gian chúng ta hôm nay ở đây. Các vị đó có thể là những người trong gia đình của chúng ta, là ông bà, cha mẹ, thầy cô chúng ta. Giáo hội mừng kính chúng tất cả các ngài để xin các ngài chuyển cầu cho chúng ta khi chúng ta còn đang phấn đấu dưới thế gian này. Hôm sau ngày 2 tháng 11, giáo hội lại đặc biệt dành riêng ngày lễ này để toàn thể tín hữu khắp nơi cùng hiệp ý cầu nguyện xin Chúa đưa các linh hồn còn đang được thanh luyện đơn luyện tội về hưởng thánh nhan của Chúa. Hai ngày lễ này nói lên cái giáo lý về các thánh thông công mà chúng ta tuyên xưng trong kinh sinh kính sắp tới đây một Chủ nhật. Tôi tin giáo hội thánh thông công, các thánh trên thiên đàng, các linh hồn nơi luyện tội và chúng ta còn đang trên dương thế này cùng thông hiệp chuyển cầu cho nhau. Các thánh cầu bầu cho chúng ta để chúng ta sống thánh thiện theo ý Chúa. Chúng ta lại dâng lấy cái cầu xin cho các linh hồn và những người khi đã qua đời dù không phạm tội trọng nhưng vẫn còn ít nhiều tội nhẹ, nhiều khiếm khuyết lỗi lầm cần được thanh tẩy trọn vẹn để về nước Chúa. Vì ở trong địa ngục các ngài không thể lập công được cho chính mình. Dĩ nhiên những ai đã chọn sống xa Chúa suốt đời thì người đó từ đọa đày sống xa Chúa muôn năm trong cảnh huống mà chúng ta gọi là họ ngục. Trong thánh lễ này chúng ta dâng các linh hồn tổ tiên, ông bà, cha mẹ, anh chị em, con cháu thân yêu của chúng ta, đặc biệt những người đã sống trong cộng đồng chúng ta ở đây bao nhiêu năm vừa qua, cho lòng thương xót vô biên của Chúa. Điều thứ hai, biết và sống theo ý Chúa trong đời này thế nào sẽ xác định cuộc sống đời sau của chúng ta như thế. Biết và sống theo ý Chúa trong đời này thế nào sẽ xác định cuộc sống đời sau của chúng ta như vậy. Phúc âm hôm nay để cho chúng ta chuyện một người khi biết Chúa liền biết mình nên đã tức khắc thay đổi cuộc đời để sống theo ý Chúa. Ông Zacchaeus là một tội nhân trước mặt Chúa và là tội nhân trước mặt Thiên Do Thái của ông ta nữa. Từ ngày ấy, ngày gặp Chúa, ông đã có một tương lai thánh thiện. Trước khi gặp Chúa thì ông Zacchaeus làm trưởng toán thu thuế cho kẻ thù La Mã tại thành Jericho. Có lẽ ông đã nịnh bợ quan quyền La Mã hà hiếp bóc lột dân chúng của mình, khiến ban gia đình phải tan gia bại sản. Nhưng giàu có trên xương máu của đồng hương của mình không đem lại hạnh phúc và bình an cho ông. Thế nên khi người có tin có thầy Giêsu đi ngang qua thành thì ông ao ước gặp người. Sau vì ông rất là nhỏ con, ông phải trèo lên cây sung để mong thấy gặp mặt Chúa Giêsu.
năm ngoái thì một số anh em đi và chúng tôi đi thành Jericho lên tới cây sung ngày xưa nó cũng không phải cây đó, nhưng một cái cây này nó cũng là cho 2.000 năm rồi, nó cũng lớn lắm. Và ông nhỏ con mà trèo lên cái số là chuyện dễ, mà khi nhỏ mà trèo lên cái cao nó phải chuyện dễ lên. Ông cố gắng trèo vì ai biết gặp Chúa. Nhưng mà ngược lại chính Chúa Giêsu thấy ông toàn tan trên cây sung trước. Chúa không chỉ thấy con người nhỏ con cũng Gia Kêu, mà chắc chắn người thấy tận tâm hồn đang khắc khoải mong chờ bình an của ông. He didn't see only the young, the strong man climbing up the sycamore tree. He saw his heart wanting to have peace, have grace of God in his life. Chúa Giêsu lên tiếng trước cho ông cơ hội có 1 không 2. Nàng Gia Kêu xuống mau đi, vì hôm nay tôi phải ở nhà ông, đến trọ nhà ông. Khiến mọi người khác sầm xì lẩm bẩm với nhau, nhà người tội lỗi mở hết cũng vào trọ sao? Hạnh phúc, ơn phúc quá bất ngờ đến với ông. Nhưng lòng ông Gia Kêu đã mở rộng, ông đã thấy Chúa, đã biết rõ lòng thương xót ái hạ của Chúa dành cho mình, nên ông cũng quá biết quá khứ tội lỗi của ông. Lập tức ông quyết thay đổi đời sống ngay tại chỗ, đền bù tội lỗi của mình trước mặt mọi người ngay dưới cây sung đó. Thưa Ngài, tôi xin lấy phân nửa tài sản của tôi mà cho người nghèo, và nếu tôi đã chiếm đoạt của ai cái gì, tôi xin đền gấp 4 lần. Quyết định và làm được chuyện đó không phải dễ, nhưng với Chúa cái gì cũng có thể được. Nên Chúa mới nói, hôm nay ơn cứu độ đã đến cho nhà này, cái nhà ông Gia Kêu đó. Ước chi lời Chúa cũng nói với mỗi gia đình chúng ta hôm nay như vậy. Hôm nay ơn cứu độ đã đến cho nhà con. Tội nhân nào cũng có một tương lai, kể cả ông Gia Kêu, kể cả anh chị em, kể cả tôi nữa. Điểm thứ 3, một người cũng nhỏ con nhưng trí lớn còn hơn ông Gia Kêu rất nhiều, mà nhiều người có tuổi trong chúng ta đã biết, nhưng đa số con em đây không biết, hay chỉ biết qua sách vở của những người không biết Ngài. Một người có quá khứ không đẹp đối với những người ganh ghét hay không biết Ngài, nhưng tôi tin là trước mặt Thiên Chúa và trước dòng lịch sử dân tộc Việt, Ngài là một thánh nhân và một vĩ nhân của thế giới. Tổng thống Ngô Đình Diệm chăm sóc miền Nam độc lập, thanh bình và trù phú từ năm 1954 cho đến 1962. Hai sự việc cụ thể dưới đây đủ để minh chứng niềm tin ấy, niềm tin vào một nhà tu và một người yêu nước chân thành. Nay chúng ta tưởng nhớ đến con người Tổng thống thứ nhất Việt Nam Cộng hòa Jacobe Bayong Batisita Ngô Đình Diệm. Hai sự việc cụ thể dưới đây minh chứng cái niềm tin đó, niềm tin của một nhà tu và một người yêu nước chân thành. Sự việc thứ nhất là email của theo René Ford, tu viện trưởng tu viện Thánh Andre dòng Việt Đức ở Bruges, Bỉ Quốc, gửi cho chị Thu Hồng, em gái Đức Hồng Mỹ Thuận, cháu ruột của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Chị Hồng hiện đang sống ở bên Canada và tôi trích dẫn cái thư. Bỉ Quốc thứ tư ngày 7 tháng 9 năm 2011. Chị Elizabeth thân mến, tôi đã tìm thấy trong văn khố lưu trữ của nhà dòng chúng tôi một tài liệu viết tay vào tháng 2 năm 1954 của Tổng thống Diệm. Đó là lời hứa khấn dòng của cụ. Lời hứa khấn dòng này được chính vị dòng 3 đặt công khai trước mặt cộng đoàn của nhà dòng. Như tôi đã có dịp giải thích cho chị, cụ Diệm là một thầy dòng 3 của tu viện chúng tôi. Ông không chỉ là Tổng thống Việt Nam Cộng hòa, nhưng ông là một nhà tu. He is not only the president of South Vietnam, but also a monk, a Benedictine monk, made vow in Belgium 1954. Cụ đã sống nhiều tháng ở đây ngay trong tu viện này. Sau đây là nguyên văn nội dung của lời khấn của cụ 1954. Tổng thống Diệm viết những lời này cho Chúa. Tôi, thầy John Bautista Odilon Ngô Đình Diệm, tôi xin hiến trọn đời tôi cho Thiên Chúa toàn năng, cho Đức Trinh Nữ Hiển Vinh Maria, cho Thánh Bernard của chúng ta trong tu viện Thánh Andre, và tôi xin hứa tuân giữ các giới luật đúng theo tinh thần hiến pháp của cha Thánh Bernard, hợp với cách sống của các thầy dòng 3 trước nhan Thiên Chúa và các thánh. Làm tại tu viện Thánh Andre, lễ Thánh Nữ Scholastica ngày 10 tháng 2 năm 1954, ký tên Joachim Bautista Odilon Ngô Đình Diệm. Xin Chúa chúc lành cho chị. Tôi luôn luôn giữ hình của Đức Hồng Y Văn Thuận trên màn ảnh computer của tôi. Tôi đã đọc các sách của Ngài và tôi rất xúc động sâu xa. Ký tên Linh mục René Ford, tu viện trưởng. Khi khấn dòng Tổng thống Diệm nhận tên Thánh Odilo,
Thánh Odilo là vị thánh đã cải tội dòng điện đức, hòa giải các tranh chấp giữa các quốc gia Âu Châu với nhau, bán trừ thiên của vua tặng để cứu đói cho dân ở trên cả ngàn người. Và Thánh Adilo các anh chị em cũng là người đã cổ động và lập ra ngày lễ các đảng linh hồn ngày 2 tháng 11 mà chúng ta giáo hội cử ngày hôm qua. Lễ các đảng linh hồn do Thánh Odilo là thánh mà Đức Tổng thống Diệm nhận là tên thánh của mình. Oái âm thay, Tổng thống Diệm bị thảm sát chính trong ngày lễ do vị thánh này mang tên lập ra ngày 2 tháng 11 1963. Trong cái túi của ngài chỉ có một nửa ba phương lá basto xanh và một chuỗi tràng hạt mân côi. Nhân vô thập toàn, dù không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng Tổng thống Lê Đình Diệm đã sống và đã chết như một thánh nhân. Thứ đến trong tất cả các cuộc hội họp quốc tế khi bàn về chủ quyền của đất nước Việt Nam, Tổng thống Diệm luôn cả quyết tuyên bố một là phải được hoàn toàn độc lập, bằng không thì thôi, không cần gì cả. Thế nên người không chấp nhận vì Diệm đứng lên trong tư thế lãnh đạo nô lệ bùi nhìn. Chính vì không muốn chấp nhận là một lãnh đạo bùi nhìn nô lệ mà người đã từ chức thủ tướng trong nội các của vua Bảo Đại. Và sau đó người cũng từ khước lời mời của ông Hồ Chí Minh để phục vụ làm bộ trưởng bộ nội vụ cho họ Hồ. Người không chấp nhận chủ nghĩa cộng sản và vì chính Hồ Chí Minh đã giết anh cả của người là của Ngô Đình Khôi, người bạn thân của bố tôi. Nhà trí thức ái quốc Ngô Đình Diệm chỉ chấp nhận những ý tưởng nào thật sự mang lại lợi ích cho đất nước, lợi ích cho toàn dân và người chỉ học theo các dân tộc khác sau khi đã đọc lược, khảo sát và cẩn thận lược giá các ý kiến của họ. Người khẳng khái nhấn mạnh Việt Nam không phải là thuộc địa của Hoa Kỳ. Chính vì quan điểm chính trị cứng rắn như thế nên không chỉ người cộng sản ghét người mà cả chính quyền thực dân Pháp nữa, và nhất là đồng minh Hoa Kỳ cũng mưu toan thủ đoạn hạ sát người, vì người thật kiên cường nhất quyết không theo những định hướng xu thời sai lệch của họ. Tổng thống Diệm đã hy sinh chính mạng sống mình bởi vì người cương quyết không để bị coi là một tổng thống bùi nhìn hay là nô bộc tay sai tận tình của người Mỹ. Cuộc thảm sát của người đã kéo theo một chuỗi các chính phủ bùi nhìn bị Hoa Kỳ kiềm chế, lũng đoạn và cuối cùng bỏ rơi, kết thúc qua sự sụp đổ của Sài Gòn ngày 30 tháng 4 năm 1975. Kể từ ngày ấy, hàng triệu người liều mạng ra đi tìm tự do, trong đó có gia đình chúng ta, anh chị em chúng ta ở đây. Đó là lý do tại sao chúng ta ở đây hôm nay cho anh chị em. Và lịch sử sẽ than khóc và vinh danh một người yêu nước cao cả chân thành, Tổng thống John Bautista Odilo Ngô Đình Diệm. Biết và sống theo ý Chúa trong đời này thế nào sẽ xác định cuộc sống đời sau của chúng ta như thế. Ông Giáo Kêu và Tổng thống Diệm và nhiều người trong gia đình, trong cộng đồng chúng ta cũng đã biết và sống theo lời dạy của Chúa Giêsu và thánh ý của Ngài. Thánh nhân nào cũng có một quá khứ, tội nhân nào cũng có một tương lai. Qua bí tích thánh thể mà chúng ta sắp thực hành với nhau ở đây, Chúa luôn luôn cho chúng ta một tương lai sáng lạng cho anh chị em, bất chấp quá khứ mờ tối của mỗi người chúng ta. Chúa cho chúng ta tương lai sáng lạng để giúp chúng ta biến từ một tội nhân thành thánh nhân của Chúa. Cái quyết định trèo lên cây hay không là tùy thuộc vào mỗi chúng ta. Hôm nay ơn cứu độ đã đến cho nhà này, nhà chúng ta. Ước gì được như vậy. Amen. Sau đây tôi xin phép chia sẻ phần thứ 3 và rồi cho các em và anh ngữ. There's a man short as Zacchaeus, yet with much greater spirit, whom many older people here know, but many of you younger generation may not know, only know him through the books written by people who do not know him in American school and university. A man who, according to people who dislike him or who do not know him, has not a praiseworthy past, but who I believe, and many of your parents will believe, that before God and before our Vietnam history, is truly a saint and a great statement of the world. President Ngô Đình Diệm governed an independent, peaceful, and prosperous South Vietnam for 9 years, from 1954 to 1963. Two historical documents below will prove that belief in him as both a holy monk and a true patriot. First, the email from Father René Ford, abbot of St. Andrew Monastery in Bruges, Belgium, to Elizabeth Thu Hồng, younger sister of Cardinal Tuần and niece of President Oanh Dang. She lives now in Canada.
and I quote the letter. Belgium, Wednesday, September 7, 2011. Dear Elizabeth, we have found in our archives a handwritten document in February 1954 of President Liam, his religious vow. This vow is read openly in front of our community by the one who makes it. As I have explained to you, President Liam is one of our third-order religious person, and he has lived many months here in this monastery. Following is the content of his vow. And what is it? Read that in front of the community. Solemnly, I, John Baptist Odilon, I offer myself to Almighty God, to the Blessed Virgin Mary, to Saint Benedict in the monastery of St. Andrew, and I promise to pattern my life after all the laws and rules according to the spirit of the Constitution of St. Benedict, appropriate for the oblates, in the presence of God and upon the saints. At the monastery of St. Andrew on the feast day of St. Scholastica, February 10, 1954, signed, John Baptist Odilon Norinzien. May God bless you always. I always keep a picture of Cardinal Tuần on the screen of my computer. I have read his books and have been touched profoundly. Signed, Reverend René Ford Abbott. When making his vow, President Liam chose St. Odilo to be his religious name. St. Odilo is a reformer of the Benedictine order. He reconciled the conflicts among European countries, sold the golden royal crown donated by the King of France to buy food, saving 1,000 people from starvation. St. Odilo is also the one who established the All Souls Day in the church on November 2nd, which the church celebrates every year. Sadly, President Liam was brutally murdered on the very feast day established by his saint on November 2nd, 1963. In his pocket, they found only a half packet of cigarettes and a rosary. Although as human being, not always perfect, President Liam has lived and died truly as a holy man. Second, in all international meetings, when touching on our national sovereignty, President Liam always affirmed all or nothing. So he did not accept to be set up as a rubber stamp leadership. It was obvious because he had not accepted to be appointed as a rubber stamp leader. Thus he resigned from the position of Prime Minister in King Bao Dai's reign. And then he had also declined Ho Chi Minh's invitation to serve as host Minister of Internal Affairs because he did not tolerate communism, and also because Ho Chi Minh himself has killed his brother Nguyen Khoi. Patriotic intellectual Nguyen Dieng only accepted to implement ideas that were truly beneficial to his country's interests, to his people's interests, and he only selectively imitated other people after carefully evaluating their ideas. He flatly stated, Vietnam is not a U.S. colony. Vietnam is never be a U.S. colony. That was his strong political standpoint. Therefore, not only the communists hated him, but also the French colonist government and the U.S. ally also designed murder plots to kill him because he was so strong and not to follow the arbitrary directions. President Liam might have sacrificed his own life, but he had determined not to be considered as a rubber stamp president, an American dedicated servant. His assassination led to a string of corrupt puppet governments, controlled and ultimately abandoned by the U.S., which ended with the fall of Saigon on April 30, 1975. Millions of people have risked their lives to fight freedoms ever since. Your families and mine are among them. That is why we are here. That is why your parents have brought you here. That is why they risked their own life, and many died in the ocean, 300,000 of them in the Pacific Ocean, so that you and I can live here today. And history will mourn and honor this real and noble patriot, the President John Baptist Odilon Norinzien. How we know and live our life according to God's will today in this world will determine our eternal life
hereafter. Zacchaeus and Presbyterian, as well as many in your families, in our community here, have known and lived according to Jesus' teaching and to his will. Every saint has a past. Every sinner has a future. Through this Eucharist, God always gives us a bright future in spite of our gloomy past, to help us change from a sinner to a saint of God. Deciding to climb up that tree or not depends on each one of us. Jesus said, "Today salvation has come to this house, our house. May it be so." Amen. Kính thưa anh chị em, thánh nhân nào cũng có một quá khứ, tội nhân nào, dù tội lỗi đến mấy nữa, cũng có một tương lai. Qua cái tiết thánh thể này, Chúa Giêsu luôn luôn cho chúng ta một tương lai sáng lạ, bất chấp tội lỗi thánh nhân của Chúa. Quyết định trèo những cái cây với Chúa hay không, để gặp Chúa tùy thuộc vào mỗi chúng ta. Hôm nay ơn cứu độ đã đến trong nhà này. Chúa nói với nhà của ông Gia-kê, hôm nay ơn cứu độ đã đến cho nhà này, nhà chúng ta. Ước gì được như vậy. Amen.